Rất vui là được gặp lại các bạn trên channel của Fastcare. Và hôm nay trên tay mình đây lại có một chiếc Samsung A6 2018. Và chiếc máy của chúng ta đã có cái mặt sau màu xanh khá là đẹp. Và cái màn hình trước của chiếc máy này cũng vậy nhé các bạn. Các bạn có thể quan sát thấy thì toàn bộ cái mặt kính trước đã được chủ nhân của nó dán lên một miếng dán 3D rất là đẹp. Và mình cũng chỉ đùa thôi nhé các bạn, chứ thực ra là chiếc máy của chúng ta nó đã bị vỡ nguyên cả cái màn hình này rồi. Mặt kính thì vỡ nát bét như vậy, còn cái màn hình thì nó không còn hiển thị được cái gì nữa. Chắc là chiếc máy của chúng ta đã chịu một tác động rất là nặng nên mới thành ra như thế này đây. Và với cái tình trạng vỡ nguyên cả cái màn hình như thế này, nhưng mà khi mình bấm cái nút nguồn ở đây thì chiếc máy của chúng ta nó vẫn còn rung. Vậy nên chiếc Samsung A6 2018 này của chúng ta sẽ phải thay nguyên một cái bộ màn hình mới nha các bạn. Màn hình sẽ bao gồm cả cái màn hình hiển thị cũng như là cái mặt kính ở bên ngoài. Ở trên chiếc Samsung A6 2018 này mình cũng đã có một video giới thiệu tới các bạn cái quy trình thay mặt kính rồi. Còn ở video ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu tới các bạn cái quy trình để thay màn hình của chiếc Samsung A6 2018 này nha. Chúng ta bắt đầu thôi. Và giá thay màn hình Samsung A6 2018 thì các bạn có thể tham khảo ngay tại màn hình ở đây.
Như vậy là quy trình thay màn hình cho chiếc Samsung A6 2018 đã hoàn tất và chiếc máy của chúng ta bây giờ đã hiển thị lại được như bình thường. Và chiếc máy của chúng ta hiện tại thì khách hàng đã quên mất cái mật khẩu máy đây rồi nha các bạn. Nên ở đây mình cũng chỉ kiểm tra qua được cái cảm ứng của chiếc máy này mà thôi. Còn lại các chức năng khác ở trên máy này thì hiện tại mình sẽ chưa kiểm tra được. Chắc mình sẽ đợi khách hàng nhớ ra cái mật khẩu này để mình kiểm tra lại cái máy này cho khách hàng rồi bàn giao lại cái khách hàng sau mà thôi. Còn nếu như các bạn đang quan tâm tới các dịch vụ thay mặt kính cũng như là thay màn hình cho chiếc điện thoại của các bạn thì các bạn có thể liên hệ ngay tới Fastcare để được hỗ trợ nha. Đường link của Fastcare.vn và hotline thì mình sẽ để ngay bên dưới phần mô tả hoặc là ghi ở bên dưới phần bình luận. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.